Xin chào tất cả các bạn, đã có bao giờ chúng ta tự hỏi rằng thời xưa thì các băng VHS được in với số lượng lớn như thế nào không ạ? Thì như chúng ta đã biết, đối với băng cassette, khi in với số lượng lớn họ sẽ sử dụng những đầu ghi băng chuyên nghiệp. Thì do cassette có phương pháp đọc và ghi tín hiệu đơn giản trực tiếp, cho nên để tăng hiệu suất ghi băng thì là các máy ghi băng này sẽ chạy ở tốc độ cao, chẳng hạn như là 2x, 4x hoặc là 6x vân vân. Vậy thì ở video VHS thì các đầu ghi có thể chạy được tốc độ cao này hay không? Thì câu trả lời là không. VHS có phương pháp ghi phát tín hiệu là dạng những vệt quét xiên. Họ đòi hỏi là phải đồng bộ tốc độ và pha của động cơ capstan, động cơ trống từ với lại tín hiệu video ngõ vào. Bên cạnh đó thì cái phương pháp xử lý tín hiệu của VHS khá là phức tạp, cho nên là đối với băng video VHS thì không thể nào ghi ở tốc độ cao được, mà chỉ có thể ghi ở tốc độ 1x tiêu chuẩn mà thôi. Chuyện này đồng nghĩa với việc nếu như chúng ta có một chương trình ca nhạc kéo dài 120 phút thì buộc chúng ta phải mất đúng 120 phút để chúng ta ghi băng. Thì cái quá trình này tốn khá nhiều thời gian. Vậy thì trong các xưởng in băng VHS số lượng lớn thì họ sẽ giải quyết vấn đề như thế nào? Thì để tăng năng suất ghi băng thì là họ trang bị rất nhiều các đầu ghi băng, và các đầu này được ghi cùng lúc với nhau. Các đầu ghi băng này được gọi là đầu duplicator. Thì tùy thuộc vào quy mô sản xuất in băng VHS mà là số lượng đầu duplicator trong những xưởng sẽ dao động từ khoảng vài chục, vài trăm, thậm chí đến vài nghìn đầu. Do đặc thù về mục đích sử dụng cho nên là các đầu duplicator này sẽ có những tính chất như sau. Thứ nhất, do các đầu này chuyên dùng để ghi băng cho nên là sẽ có chất lượng ghi băng cực kỳ tốt. Thứ hai, đó chính là số lượng sử dụng của các đầu duplicator khá là nhiều, cho nên đòi hỏi các đầu này phải có giá thành thấp, cũng như là có kích thước nhỏ để họ có thể bố trí được nhiều đầu trong cùng xưởng băng. Đặc điểm thứ ba, đó chính là các đầu này phải hoạt động với tần suất rất cao, có thể là 24/24 hoặc là 24/7, cho nên các đầu này phải là những đầu cực kỳ bền, dễ dàng bảo trì, cũng như là sửa chữa. Và tính chất thứ tư cũng là tính chất quan trọng nhất, đó chính là các đầu này phải có công suất thấp, tiêu thụ ít điện năng. Thì đây chính là một đặc tính rất quan trọng, tại vì trong xưởng in băng sử dụng rất nhiều những đầu này. Nếu như mà cái đầu này có công suất thấp, khi mà chúng ta nhân lên số lượng nhiều thì có thể là giảm đáng kể về chi phí về điện năng. Một trong những đầu duplicator đời đầu khá nổi tiếng đó chính là đầu Victor GBC model là BR7000, rồi BR7000A, BR7000R. Thì đầu này tôi đã giới thiệu cho các bạn từ rất lâu rồi, chúng ta có thể xem và tham khảo lại. Rồi ngoài ra còn có model là Panasonic model là AG6200, AG6800. Do đây chính là các model đời đầu cho nên là sẽ có một vài nhược điểm, có thể kể đến đó chính là có kích thước to, nặng và tiêu thụ công suất cao. Đến sau này thì cho ra nhiều model có tính ưu việt hơn, có thể kể đến đó chính là AG6840, AG6850, rồi Sony SVO965. Thì đây chính là những đầu duplicator hiện đại thế hệ mới. Những đầu này có kích thước rất nhỏ, có thể dễ bố trí trong các xưởng ghi băng với số lượng nhiều. Ngoài ra những đầu này có giá thành rất rẻ, bởi vì đầu này chỉ có tính năng là ghi mà thôi, cho nên họ sẽ tập trung vào ở chức năng ghi. Họ sẽ loại bỏ đi tính năng phát lại cũng như là loại bỏ những tính năng không cần thiết đi, bởi vậy chiếc máy sẽ trở nên đơn giản và rẻ tiền hơn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu duplicator khá là nổi tiếng, được sử dụng rộng rãi trên toàn thế giới. Đó chính là đầu Victor GBC model là BRS747. Đầu BRS747 là một máy duplicator có các tính năng sau. Tích hợp 3 trong 1, giúp nâng cao hiệu suất ghi băng, tiết kiệm thời gian. Tương thích với lại VHS và cả SVHS và cho phép ghi cả băng EP, tốc độ chậm. Âm thanh có trang bị Hi-Fi và Dolby NR. Và máy này chỉ có chức năng ghi băng mà thôi, cho nên là giá thành sẽ thấp, nhỏ gọn, tiết kiệm 50% không gian so với lại máy BR7000 hoặc là BRS711. Đặc biệt, máy này có trang bị tính năng auto loader, mỗi deck sẽ có một khay đựng băng. Các model thấp hơn như là BR7030 hoặc là BRS777 sẽ không có tính năng này. Thật ra trong xưởng ghi băng thì thường có trang bị rất nhiều những máy duplicator, ước tính là khoảng từ vài trăm máy đến cả nghìn máy, nên việc thu hồi băng sau khi ghi và cho băng mới vào tốn khá nhiều thời gian. Tính năng auto loader này cho phép chúng ta tiết kiệm thời gian. Trong lúc ghi băng hiện tại thì người vận hành máy có thể thu hồi băng ở lần ghi trước tại khay phía dưới và cho băng mới dự phòng ở lần ghi tiếp theo vào khay chờ sẵn phía trên. Khi ghi băng hiện hành xong thì máy sẽ tự động đẩy băng ra phía dưới và lót băng mới vào,
Thì quy trình này cứ tiếp tục lặp đi lặp lại như vậy. Khay băng này có thể được tháo rời ra một cách dễ dàng. Trong khay băng này sẽ có motor và hệ thống thang máy giúp luân chuyển băng tự động. Mặt trước của khay băng sẽ có đèn báo lỗi, sẽ có 3 đèn dùng để chỉ thị trạng thái, đó chính là empty, step run và full. Full báo hiệu là băng đầy chúng ta cần phải lấy ra. Ở đây có 2 nút, đó chính là nút eject trong trường hợp khẩn cấp và nút lock manual. Ở đây có sợi cáp tín hiệu, giữa phần dàn cơ và phần khay băng sẽ giao tiếp bằng connector này. Máy này có 3 deck theo thứ tự là A, B và C. Mỗi deck sẽ có một connector dùng để nối với cáp tín hiệu của khay băng. Sẽ có một đồng hồ dùng để đếm số giờ chạy của deck. Người dùng dựa vào số giờ này để tiến hành bảo trì. Ngoài ra còn có một nút eject trong trường hợp khẩn cấp. Và mỗi deck này yêu cầu là phải sử dụng chung với lại khay nút băng tự động. Để đồng bộ hóa với khay nút băng tự động thì hộp băng này sẽ được thiết kế ở dạng cửa điện. Thiết kế mặt ngoài của máy khá đơn giản, chỉ có một đồng hồ VU mà thôi. Đồng hồ VU này có thể hiển thị được âm lượng audio của cả 4 kênh, đó chính là 2 kênh Hi-Fi và 2 kênh Normal. Chúng ta sẽ chọn bằng công tắc này. Ở đây có 4 biến trở chìm dùng để chỉnh âm lượng của audio khi ghi băng. Và 4 biến trở này chỉ được chỉnh một lần theo mức tiêu chuẩn của xưởng ghi băng. Ở đây có công tắc dùng để chọn chế độ ghi băng, loại băng và tốc độ chạy băng. Ở đây có một vài đèn LED dùng để chỉ thị các mod setup ghi băng. Ở đây có một LED 7 đoạn dùng để chỉ thị mã lỗi của máy và đèn LED tương ứng. Một trong 3 LED này bị lỗi thì là đèn LED này sẽ sáng lên. Ở đây có 4 checkpoint dùng để kiểm tra tín hiệu và 4 checkpoint này có thể được lựa chọn là từng deck A, B hoặc là C. Một điều đặc biệt là các máy BRS-747 nằm trong hệ thống lớn và không thể hoạt động độc lập. Các máy BRS-747 có thể được đồng bộ hóa với nhau bằng một bàn điều khiển duy nhất. Đây chính là khu vực phía sau của máy. Đây chính là cái jack cắm input dùng để nối với nguồn tín hiệu sụt. Đối với video thì có IC358 và Live. Chúng ta ưu tiên chọn IC này thì chất lượng hình ảnh sẽ tốt hơn. Ở đây có một vài công tắc dùng để setup mod ghi băng. Các công tắc này ít dùng cho nên là sẽ được đặt ở phía sau của máy. Đây chính là jack dùng để kết nối với bàn điều khiển đồng bộ. Ở đây sử dụng chuẩn nối tiếp. Jack in này nhận tín hiệu điều khiển và jack out này đưa đến các máy tiếp theo. Đây chính là jack ID code. Jack này chúng ta sẽ đề cập sau. Để có thể dùng chung được với máy BRS-811 hoặc BRS-810 thì máy này có trang bị cổng điều khiển 45 pin. Có thể kết nối với lại các bàn điều khiển theo chuẩn 45 pin. Và đây chính là các cáp kết nối. Đây chính là bên trong của máy. Bên trái chính là phần các tấm mạch xử lý tín hiệu và bên phải chính là phần deck dùng để ghi băng.
Giữa phần thân máy và các đét ghi băng sẽ kết nối tín hiệu với nhau bằng những connector này. Ở đây sử dụng các đầu connector được mạ vàng giúp đảm bảo chất lượng của tín hiệu. Đây chính là 3 bộ đét ghi băng của máy. Mỗi bộ đét này sẽ có một phần dàn cơ và tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu cũng như là mạch điều khiển. Hộp băng của máy được thiết kế theo dạng cửa điện. Và đây chính là phần dàn cơ. Phần dàn cơ này đó chính là phần dàn cơ mạ kẽm. Loại này chạy rất bền. Tấm mạch phía trên của mỗi đét đó chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu ghi băng. Còn tấm mạch phía dưới này đó chính là mạch dùng để điều khiển dàn cơ và điều khiển sạc vô cho các động cơ. Đây chính là tấm mạch dùng để khuếch đại đầu từ ghi. Đây chính là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 6 mép từ, bao gồm là một cặp mép ghi EP, một cặp mép ghi SP và một cặp mép dùng để ghi âm thanh hi-fi. Dàn cơ này có tính năng lao từ tự động điều khiển bằng relay. Phía bên trái của trống từ sẽ có một con lăn damper đồng dùng để ổn định tốc độ chạy băng và lực căng băng. Ngoài ra ở phía sau của mỗi đét sẽ có một tấm mạch. Đây chính là tấm mạch dùng để tạo và ghi ID code. Máy BRS747 này có một tính năng vô cùng đặc biệt, đó chính là có thể ghi ID vào băng. Mỗi đét ghi băng này sẽ có một mã ID khác nhau, được thiết lập bằng các công tắc rotary switch này. Ngoài ra máy này còn có thể nhận tín hiệu ID từ tín hiệu bên ngoài thông qua jack này. Trong quá trình ghi băng, ngoài việc ghi tiếng và hình thì máy này sẽ xử lý và ghi thêm một chuỗi thông tin dữ liệu vào băng. Giả sử trong quá trình phát hành băng VHS có một băng bị lỗi, người ta có thể phát lại cuốn băng này, giải mã thông tin dữ liệu, truy ngược lại đúng máy lỗi và thời điểm lỗi để sửa chữa máy. Đây chính là một tính năng vô cùng đặc biệt giúp xác định máy nào lỗi trong toàn hệ thống. Phần bên trái này đó chính là 3 tấm mạch chức năng của máy. Đây chính là mạch dùng để điều khiển cho toàn máy. Trên đây sẽ có vi điều khiển, một vài chip kỹ thuật số và có cả ECRAM nữa. Mạch này có tác dụng là điều khiển tất cả mọi hoạt động trong máy và điều khiển master của 3 dàn cơ. Đây chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu audio ghi băng. Mạch này sẽ có tác dụng là xử lý hi-fi và xử lý âm thanh Norman. Ở đây có hai chip xử lý âm thanh hi-fi họ AN. Và phần audio Norman này sẽ có trang bị hai chip Dolby NR, đó chính là chip của Philips NE 645N. Hai con dành cho hai kênh. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu video ghi băng. Trên mạch này có cấu trúc cũng khá phức tạp và có cấu tạo bằng toàn các linh kiện analog. Mạch này có tác dụng là xử lý tín hiệu chói và tín hiệu màu, và sau đó là đưa tín hiệu sau khi đã xử lý đến 3 đét ghi băng. Mà có cấu trúc rất là phức tạp. Cả phần đét ghi băng và phần card chức năng đều được thiết kế theo dạng cắm rút, cho nên là chúng ta rất là dễ tháo ra để bảo trì. Khu vực phía sau này đó chính là khối mạch AV-in, có tính năng là khuếch đại audio và video ngõ vào. Và bên trái này đó chính là mạch nguồn. Bộ nguồn gồm có biến áp công suất và khối chỉnh lưu regulator. Tuy máy này tích hợp 3 đét ghi băng nhưng công suất nhỏ chỉ có 72W mà thôi, giúp tiết kiệm điện năng. Vì vậy chúng ta thấy là biến áp ở đây là cũng không to như là loại của BRS811. Bây giờ chúng ta sẽ vận hành máy. Tôi dùng máy BRS747 này để sao chép một băng gốc. Đầu phát ở đây dùng đầu BRS522. Đầu này chuyên dùng để phát băng và có TBC nội. Để điều khiển máy BRS747, tôi dùng thêm bàn điều khiển RMG810 và dây cáp tín hiệu.
Bây giờ cắm dây AV. Chọn các mode ghi băng. Bật điện lên. Khi bật điện lên, khay băng sẽ chuyển động. Nếu có băng thừa trong máy thì nó sẽ đẩy ra. Tôi sẽ ghi băng S với S. Cho cả 3 băng vào. Và nhấn nút Eject trên bàn điều khiển để lót băng. Tiếp đến phát băng gốc ở đầu player. Bắt đầu ghi băng. Chúng ta phải đợi đến hết thời lượng của băng gốc. Trong lúc chờ tôi sẽ cho 3 băng mới vào. Hạnh Phước nói chung lời chúc mừng và xin chúc chị và trung tâm Hạnh Phước mãi mãi thành công để đem Sau khi ghi băng hoàn tất, nhấn tất stop ở cả hai sự máy. đẹp cho Tô cả băng gốc và băng vừa ghi về vị trí đầu. Sau khi đã tua băng hoàn tất, bấm Eject để lấy 3 băng ra. Lót 3 băng mới vào và tiếp tục ghi thêm. Thực tế trong xưởng ghi băng thì có rất nhiều đầu ghi. Để tiết kiệm thời gian và đảm bảo quá trình sản xuất được liên tục, trong khoảng thời gian ghi băng hiện tại, người ta sẽ cho tiếp băng mới vào khay chờ và thu hồi băng đã ghi của lần trước. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra lại băng đã ghi, phát lại trên một máy bình thường. Chất lượng cây băng rất tuyệt. Xin kính chào quý vị. Cả hình và tiếng Paris file đều rất tốt. đang bước vào mùa xuân.
mùa của mầm xanh trổ lá, của sức sống hồi sinh sau những ngày se lạnh đầu năm. Lại một lần nữa, anh chị em nghệ sĩ từ khắp bốn phương kéo nhau về kinh thành ánh sáng. Sau khi ghi băng xong, chúng ta sẽ lặp lại quá trình trên. Vậy thì một câu hỏi đặt ra là ngoài cái phương pháp ghi băng thông thường này thì nó còn có một phương pháp nào khác mà nhanh hơn và hiệu quả hơn nữa hay không? Thì câu trả lời là có. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi vào phần tiếp theo. Để sản xuất băng video với hiệu suất cao, người ta dùng một phương pháp độc đáo hơn có tên gọi là phương pháp sao chép nhiệt từ tính. Phương pháp này yêu cầu trang thiết bị đắt tiền và phức tạp, đổi lại nó cho ra hiệu quả in băng rất cao. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về lý thuyết của phương pháp này. Nhà vật lý Pierre Curie phát biểu rằng nếu một vật liệu tự tính được nung nóng vượt quá một nhiệt độ nhất định, được gọi là nhiệt độ Curie hoặc điểm Curie, tự tính có trong vật liệu sẽ trở nên định hướng ngẫu nhiên hoặc thuận từ. Nói cách khác, nếu một vật liệu tự tính được làm nóng vượt điểm Curie của nó và sau đó cho nó tiếp xúc với từ trường bên ngoài, thì khi làm nguội đi, nó sẽ giữ nguyên hướng của từ trường bên ngoài. Tính chất này có thể được sử dụng để sao chép các băng video bằng cách gia nhiệt cho sợi băng trắng đến điểm Curie và cho nó tiếp xúc với băng gốc. Sau khi được làm nguội, tự tính có trên băng copy sẽ mang thông tin giống với thông tin của băng gốc. Tổng quan của hệ thống in băng theo phương pháp sao chép nhiệt tự tính như sau, sẽ gồm có 3 phần chính. Thứ nhất là máy làm băng âm bản, thứ hai là máy in nhiệt và thứ ba đó chính là máy đóng vỏ. Đầu vào của hệ thống gồm có một bản gốc, một cuộn băng video trắng, vỏ băng và đầu ra đó chính là băng video thành phẩm. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về máy làm băng âm bản hay còn gọi là làm bản khuôn. Do sự tiếp xúc giữa hai sợi băng trong quá trình in nhiệt nên dữ liệu sau khi in băng sẽ bị đảo ngược, cũng giống như việc làm khuôn hoặc làm mộc trong in ấn. Để dữ liệu sau khi in giống như bản gốc thì chúng ta cần phải làm băng âm bản hay còn gọi là băng khuôn. Băng khuôn được tạo ra từ một máy ghi rất đặc biệt. Về cấu tạo, máy này có chiều băng chạy ngược và có vết xiên của trống từ ngược với băng video thông thường. Máy sẽ nhận tín hiệu từ bản gốc và ghi ra một bản khuôn có dữ liệu bị đảo ngược. Ví dụ hệ thống của máy Otari thì có máy ghi âm bản là R750. Tiếp đến, từ bản khuôn sẽ copy ra băng sao chép bằng cách in nhiệt. Băng trắng sẽ được gia nhiệt ở nhiệt độ thích hợp và ép chặt vào bản khuôn bằng khí nén áp suất cao. Nhiệt độ Curie của các vật liệu băng từ là khác nhau, chẳng hạn như là băng chrome oxide là 130 độ C hoặc băng coban sắt là 500 độ C. Để đảm bảo sợi ni lông của băng không bị chảy trong quá trình gia nhiệt, máy sẽ dùng phương pháp làm nóng bằng laser, sau đó làm mát nhanh. Do không qua quá trình xử lý điện cho nên là việc in băng này có thể tiến hành ở tốc độ cao. Ví dụ như hệ thống Betamax Duplicator của Sony lên tốc độ đến là 150x, còn hệ thống VHS Duplicator của Otari có thể lên đến tốc độ là 300x, tức là khoảng 10 m trên giây. Nếu in băng bằng phương pháp này, một chương trình ca nhạc dài 120 phút chỉ tốn thời gian sao chép trong 24 giây. Và cuối cùng sẽ đến khâu đóng vỏ. Băng trắng sau khi được in sẽ được cắt đúng chiều dài, dán và cuốn vào rulo thông qua máy đóng vỏ.
Nguyên lý của máy này khá giống với nguyên lý của máy sản xuất băng cassette. Phương pháp này có thể sản xuất băng video với số lượng lớn trong thời gian ngắn và hoàn toàn tự động. Tuy nhiên, do chi phí đầu tư khá đắt đỏ cho nên là chỉ có các xưởng quy mô lớn mới dùng mà thôi. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về đầu Victor GBC model là BRS747. Đây chính là một máy ghi băng duplicator SVS chất lượng cao. Cũng như là chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về cái quy trình ghi băng trong công nghiệp như thế nào. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm một số những đầu video khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.